giới thiệu với các bác thợ ốp lát, xây dựng. Máy cắt gạch nước sinh chai động cơ chổi than, 2800W, vòng tua 12.000 vòng trên phút. Máy có 4 chức năng: cắt thẳng, cắt lip, chạy chỉ, bo cạnh. Máy có cắt khổ từ 80 đến 1m8. Thiết kế tháo lắp, gấp gọn, mang đi công trình. Quý khách quan tâm, vui lòng liên hệ với chúng tôi để được tư vấn và nhận báo giá.